Đường tới tương lai được soi sáng bởi những trải nghiệm trong quá khứ. Đây là một câu chuyện về giấc mơ của một chàng trai trẻ. Câu chuyện về những thành tựu phi thường của những con người tận tụy, những người đã dũng cảm vượt qua muôn vàn khó khăn. Đây là câu chuyện của Toyota. Một câu chuyện lịch sử có thật. Một câu chuyện đã trở nên nổi tiếng trên toàn thế giới. Xin chào các bạn, tôi là Alex Murdoch. Tôi sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện đầy cảm hứng về một công ty được tạo nên bởi những con người có tầm nhìn tuyệt vời, có sự kiên định và lòng dũng cảm phi thường. Câu chuyện về Toyota quả thực là một trường tiểu thuyết của một dòng họ mang tính truyền thống sâu sắc. Vậy Toyota đã làm thế nào để biến một xưởng dệt vải truyền thống nhỏ bé kiểu Nhật Bản thành một tập đoàn đa quốc gia? Cuộc hành trình bắt đầu từ anh thợ mộc học việc Sakichi Toyoda và khát vọng cháy bỏng biến ước mơ thành hiện thực. Tôi sinh năm 1867 tại Yamaguchi, Nhật Bản. Bố tôi làm nghề thợ mộc, mẹ tôi dệt vải để kiếm thêm thu nhập giúp cho gia đình. Theo truyền thống của người Nhật, tôi đã theo nghiệp của bố tôi. Nhưng từ sâu thẳm trong trái tim, tôi khao khát nhiều hơn thế. Tôi muốn trở thành một nhà phát minh. Ở phương Tây lúc đó, cách mạng công nghiệp đang nổ ra. Đó là thời kỳ của cách tân và phát minh. Để có thể cạnh tranh, Nhật Bản buộc phải tham gia cuộc cách mạng này nếu không muốn mãi mãi bị bỏ lại phía sau. Vì thế, khi Nhật Bản kêu gọi các nhà phát minh ra tay thúc nước, Sakichi Toyoda là người đầu tiên giơ tay hưởng ứng. Xem mẹ dệt vải, tôi thấy bà làm việc thật vất vả, phải nói là quá vất vả. Trong khoảng khắc đó, tôi chợt nhận ra tương lai của mình. Tôi phải phát minh ra một chiếc máy dệt tốt hơn. Đi ngược với mong muốn của cha mình, lúc rảnh rỗi Sakichi ngồi phác thảo lại ý tưởng, chế tạo những chiếc máy dệt thực nghiệm. Ông còn lại rất ít thời gian dành cho việc làm nghề mộc. Những nhọc nhằn của ông cuối cùng đã được đền đáp. Vào năm 1891, ở tuổi 24, ông đăng ký bằng sáng chế đầu tiên cho phát minh của mình. Một chiếc máy dệt chạy bằng gỗ, vận hành bằng tay. Trong 3 năm sau đó, ông liên tục làm việc và liên tục cải tiến chiếc máy của mình. Đến năm 1894, ông đã phát minh ra một chiếc máy có thể cuốn sợi vào cuộn. Từ phát minh này, Sakichi đã cho thành lập một công ty làm ăn có lãi. Và 3 năm sau nữa, sự nỗ lực của ông đã được đền đáp bằng việc phát minh ra chiếc máy dệt tự động đầu tiên của Nhật Bản. Lúc có được thành công cũng là lúc dấu hiệu bất ổn xuất hiện. Suy thoái ngay sau đó đã tàn phá nền kinh tế Nhật Bản. Sakichi đã chi rất nhiều tiền cho việc nghiên cứu và phát triển, do đó bị quy tội là gây ra tình hình tài chính tồi tệ của công ty. Năm 1910, Sakichi bị buộc phải từ chức. Ông mất nhà máy, mất công nhân và mất quyền sở hữu với nhiều máy móc mà ông đã phát minh ra. Công sức và tâm huyết trong 20 năm bỗng biến mất. Bị khủng hoảng nặng nề, Sakichi Toyoda đang nghĩ đến chuyện từ bỏ tất cả. Lúc đó ông cảm thấy số mệnh quá khắc nghiệt.
Dường như một nhà phát minh phải vượt qua rất nhiều gian khổ trước đó, sau đó mới có thể thực hiện được mục tiêu vĩ đại, ít nhất là một lần trong đời. And that is why I believe that everyone should attempt one great project at least once in their lives. Không chắc chắn về tương lai, Sakichi Toyoda đến Mỹ. Ông đã rất kinh ngạc khi chứng kiến sự tiến bộ về công nghệ tại đây. Trong đó có một thứ đặc biệt thu hút ông và làm nảy sinh một ước mơ, đó là tầm nhìn mới, chiếc ô tô. Nhờ cảm hứng từ chuyến đi Mỹ, Sakichi Toyoda quay lại Nhật Bản và bắt đầu làm lại từ đầu. Với nỗ lực và quyết tâm của mình, ông đã thành lập một công ty mới, công ty dệt và xe sợi Toyoda. Công ty mới của ông bán vải do chính họ làm ra. Giờ đây, khi đã có thu nhập ổn định, Sakichi có thời gian tiếp tục hoàn thiện chiếc máy dệt hoàn toàn tự động của mình và theo đuổi giấc mơ chế tạo ô tô. Sát cánh bên ông là Kiichiro Toyoda, kỹ sư trẻ mới ra trường. Kiichiro giống cha mình cũng là một người có tầm nhìn. Người ta từng hỏi tôi rằng tài năng vĩ đại nhất mà cha tôi có là gì? Tôi trả lời họ, cha tôi là người có tầm nhìn. Với tôi, phẩm chất quý giá nhất của ông chính là ý chí nỗ lực hết mình để hoàn thành một mục tiêu duy nhất. Số mệnh của tôi là theo đuổi tầm nhìn của cha và chế tạo nên chiếc ô tô đầu tiên của Nhật Bản. Ít người tin rằng giấc mơ chế tạo ô tô của Sakichi Toyoda có thể trở thành hiện thực, nhưng điều đó sẽ sớm thay đổi. Năm 1929, Sakichi Toyoda bán bản quyền máy dệt tự động lấy 1 triệu yên trao cho con trai, với một điều kiện sử dụng toàn bộ số tiền này để nghiên cứu sản xuất ô tô. Lúc đầu, Sakichi Toyoda hơi do dự, nhưng cuối cùng đã gạt sang một bên để theo đuổi giấc mơ của cha, chấp nhận thách thức. Giống như cha mình, ông bắt đầu bằng cách đi thăm những công ty sản xuất ô tô hàng đầu ở Mỹ. Kiichiro quay trở về Nhật Bản và tin rằng mình có thể chế tạo ra ô tô. Trong một góc nhỏ của xưởng dệt tự động Toyoda, với sự ủng hộ dè dặt của gia đình và số vốn ít ỏi, năm 1930, Kiichiro Toyoda cùng với nhóm kỹ sư mà ông mới thành lập đã sắn tay áo bắt đầu nhiệm vụ khó khăn để làm ra chiếc xe ô tô đầu tiên của Nhật Bản dành cho mọi người. Dù tinh thần quyết tâm của họ có cao đến đâu, nhưng số phận lại sắp phủ bóng đen lên giấc mơ khai sinh ra Toyoda của họ. Ngày 30 tháng 10 năm đó, Sakichi Toyoda qua đời. Kiichiro lại càng quyết tâm hơn bao giờ hết phải thực hiện bằng được tầm nhìn của cha mình. Suốt 3 năm sau đó, chúng tôi miệt mài làm việc. Tuy vậy, nhiệt huyết không thể bù đắp cho sự thiếu hụt về công nghệ cơ bản và kinh nghiệm. Chưa kể đến việc gia đình và ban lãnh đạo không hề ủng hộ những nỗ lực của chúng tôi. Năm 1933, xưởng dệt tự động Toyota thành lập phòng chế tạo ô tô. Một năm sau đó, nhóm của Kiichiro đã phát triển được động cơ ô tô nguyên mẫu đầu tiên của Nhật Bản. Năm 1935, họ đã hoàn thành sứ mệnh tưởng như bất khả thi, chế tạo chiếc ô tô nguyên mẫu đầu tiên, chiếc A1, được thai nghén, thiết kế và sản xuất hoàn toàn từ số 0 chỉ trong vòng 5 năm. Toyota một lần nữa trở lại con đường thành công, lần này thay thế cho máy dệt vải là nhà máy sản xuất ô tô. Giờ đây họ đã có một sản phẩm mới với cái tên mới, Toyota. Trong tiếng Nhật, số nét của chữ Toyota ít hơn Toyoda, và gia đình Toyoda cũng thích với cách viết đó. Năm tiếp theo đánh dấu sự ra đời của tập đoàn ô tô Toyota, đặt nền móng cho sự thành công của những thập kỷ sau với tư cách là công ty hàng đầu trong ngành công nghiệp ô tô. Bước tiếp theo của công ty là thiết lập mạng lưới đại lý trên khắp nước Nhật Bản. Chiếc xe đạt thành công vang dội và họ nhanh chóng nhận ra rằng họ cần xây dựng một nhà máy mới.
Để có đủ số vốn, Kiichiro Toyoda quyết định bán cổ phần trong công ty mới, công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Toyota. Nhà máy mới sau đó được xây dựng ở Kuromo, Nhật Bản, sau này gọi là thành phố Toyota. Công ty ô tô Toyota khởi đầu với sự nhiệt tình và tinh thần phấn chấn mạnh mẽ. Vào cuối những năm 40, nhiều biến động trên thế giới đã khiến Toyota gần đến bờ vực phá sản. Kiichiro Toyoda buộc phải cắt giảm lương công nhân. 2 năm sau đó, công ty đóng cửa 2 nhà máy và 1.600 công nhân đã bị mất việc. Nợ nần ngày càng chồng chất khi công nhân tổ chức đình công khiến cho sản xuất bị ngừng trệ, và hậu quả là Kiichiro Toyoda phải từ chức. Cho đến lúc này, những người công nhân mới nhận ra tình hình khó khăn của công ty nghiêm trọng đến mức độ nào. Vì kính trọng Kiichiro, rất nhiều công nhân đã tình nguyện xin nghỉ việc. Một vài năm sau đó, Toyota mới có lại lợi nhuận trở lại. Khi nhà máy ở Kuromo, Nhật Bản hoạt động hết công suất, Toyota đã mất đi rất nhiều lợi thế, nhưng họ quyết tâm lấy lại. Toyota thành lập bộ phận bán hàng mới, hoạt động độc lập với công ty mẹ. Công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh ô tô Toyota được thành lập. Ngay khi bắt đầu có đà tiến, định mệnh lại một lần nữa phủ bóng đen lên công ty Toyota. Năm 1952, người lãnh đạo và cố vấn của họ, Kiichiro Toyoda, qua đời. Eiji Toyoda, em họ của Kiichiro Toyoda, là người từng phụ trách sản xuất chiếc ô tô đầu tiên của Toyota. Trong thực tế, ông là nhân viên đầu tiên của bộ phận sản xuất ô tô tại điểm mới. Eiji Toyoda được giao nhiệm vụ nâng cấp công nghệ chế tạo ô tô của Toyota tại Nhật Bản. Ông đã bổ nhiệm Taichi Ono, một tổ trưởng tại xưởng động cơ, giám sát thực hiện kế hoạch này. Taichi bắt đầu sự nghiệp của mình tại xưởng dệt và xe sợi của Toyota. Cũng giống như Sakichi Toyoda, Taichi rất quan tâm đến việc cải thiện hiệu suất làm việc, tăng năng suất. Toyota là một nhiệm vụ khổng lồ. Taichi nhận ra rằng công ty cần tập trung cải tiến quy trình làm việc hơn là tập trung vào con người. Tôi nghe nói công nhân Mỹ có hiệu suất làm việc trung bình cao gấp 9 lần công nhân của Nhật Bản. Sự khác biệt ở đây không phải là con người mà là quy trình làm việc. Toyota phải học cách làm việc thông minh hơn, hay như Sakichi Toyoda nói, hãy phải luôn suy nghĩ, sáng tạo và đổi mới. Eiji Toyoda và Taichi Ono đã cùng nhau xem xét mọi vấn đề tại nhà máy. Họ sắp xếp lại máy móc trong nhà máy theo trình tự làm việc. Vì thế, quy trình sản xuất đã diễn ra trơn tru hơn, năng suất tăng lên rõ rệt. Hệ thống này sau này được gọi là hệ thống sản xuất của Toyota, đặt nền móng cho sự thành công của công ty trong ngành công nghiệp chế tạo ra ô tô. Đến giữa thập niên 50, Toyota đã trở thành một công ty chế tạo ô tô hàng đầu tại Nhật Bản. Nhằm chinh phục những thị trường mới, Toyota bắt đầu tiến ra thị trường toàn cầu. Năm 1955, Shotaro Kamiya là tổng giám đốc công ty kinh doanh ô tô Toyota. Ông vừa trở về Nhật Bản sau chuyến thăm Mỹ, nơi ông nhận thấy số lượng xe cỡ nhỏ nhập từ châu Âu ngày càng gia tăng, bên cạnh những mẫu xe lớn sản xuất tại Detroit. Có vẻ như mỗi gia đình người Mỹ đều muốn có 2 chiếc xe, nhưng họ chỉ có thể đủ tiền mua một chiếc xe của Mỹ. Chúng tôi biết rằng đã đến lúc Toyota cần tiến vào nước Mỹ, bởi vì chúng tôi biết mình có thể chế tạo được những chiếc xe có giá thành hợp lý hơn. Sau đó, Toyota xuất khẩu sang Mỹ chiếc Toyota Pet Crown. Toyota tin rằng họ sẽ nhanh chóng trở thành thành công và được công nhận trên thị trường quốc tế. Năm 1957, Toyota trở thành công ty toàn cầu khi thành lập công ty kinh doanh ô tô Toyota tại Mỹ. Trong vòng 1 năm, đại lý đầu tiên được xây dựng tại thành phố Hollywood, California. Xe được đưa sản xuất và sẵn sàng chở bán. Toyota nghĩ khách hàng xe ồ ạt đổ xô đến, nhưng điều đó không xảy ra. Đúng là một thảm họa với họ. Trong năm đầu tiên, họ chỉ bán được vỏn vẹn chưa đầy 300 xe, ước mơ và mong đợi chuyển thành thất bại và thất vọng.
Với tốc độ vừa phải trên các con đường ở Nhật Bản, chiếc Toyota Pet Crown chạy tốt, nhưng khi chạy trên đường cao tốc ở Mỹ, nó không còn đủ sức mạnh nữa. Máy bị đốt quá nóng, tiêu hao nhiên liệu quá nhiều. Với quyết tâm có được thành công trên đất Mỹ, Toyota không bỏ cuộc. Một lần nữa, họ học được bài học quý giá. Họ cần sản xuất những chiếc xe chỉ dành riêng cho hệ thống đường xá tại Mỹ. Người chỉ đạo dự án quan trọng này là con trai của Kiichiro Toyoda, Soichiro Toyoda. Chính Soichiro là người thực hiện một chương trình mà sau này nổi tiếng với tên gọi là kiểm soát chất lượng toàn diện. Chương trình này chứng tỏ hiệu quả không chỉ ở Mỹ mà còn ngay ở các thị trường khác. Và tới đây, Toyota đã bắt đầu quá trình chuyển đổi thành công ty toàn cầu bằng cách phát triển thị trường xuất khẩu. Trong thập niên 50, công ty bắt đầu xuất khẩu ô tô sang nhiều thị trường khác nhau như Mỹ, Brazil, Đài Loan, Ả Rập Xê Út, Úc và Thái Lan. Taiwan, Saudi Arabia, Australia and Thailand. สวัสดีครับ Toyota ยินดีต้อนรับครับสไตล์ที่คุณวาง Toyota takım gel I see you Mutluyorsun imtiyaz Toyota kalite hayatınızı değiştirir. Chiến lược xuất khẩu của công ty được dựa trên nguyên tắc Kenchi Kenbutsu, nghĩa là đến tận nơi tìm hiểu thực tế để có thể ra quyết định đúng đắn. Và thế là Toyota bắt đầu tiến hành rất nhiều nghiên cứu về nhu cầu khách hàng tại các thị trường xuất khẩu của họ. Kết quả là họ đã thu được những thành công và được chấp nhận trên thị trường quốc tế. And the editors of Motor Trend report Corona is miles ahead of competition in performance. Khi chiếc Corona được giới thiệu tại Mỹ, Toyota đã có được thành công không chỉ về mặt doanh số bán hàng. Năm 1965, công ty Toyota được nhận giải thưởng Deming, một giải thưởng danh tiếng, được trao giải thưởng thường niên cho công ty Nhật Bản có hệ thống kiểm soát chất lượng thành công nhất. Năm 1966, Toyota giới thiệu chiếc Corolla và họ cứ thế tiến tới. Hey, what's a Corolla? A new car! A new low-priced economy car. From Toyota! Corolla, the new one from Toyota. Cuộc khủng hoảng dầu lửa vào thập niên 70 khiến cho nhu cầu về xe nhỏ, tiết kiệm xăng tăng lên. Đây đúng là may hiếm có đối với Toyota vì họ đã sẵn sàng đáp ứng cho nhu cầu của thị trường. Ngay sau đó, một thách thức nữa lại xuất hiện. Một số quốc gia từ chối nhập xe đảm bảo công nghiệp ô tô trong nước. Các nhà sản xuất bị buộc phải nâng cao tỷ lệ nội địa hóa bằng cách tăng cường mua phụ tùng ở các nhà cung cấp nội địa. Vì thế, Toyota bắt đầu lắp ráp xe ở các nước ngoài thay vì xuất khẩu xe nguyên chiếc từ Nhật Bản. Toyota began to assemble its vehicles overseas rather than exporting finished vehicles from Japan. Tới thập niên 80, tâm huyết nghiên cứu và cam kết kiểm soát chất lượng toàn diện và triết lý Kaizen liên tục cải thiện của Toyota đưa họ đến giai đoạn phát triển thứ hai với tư cách là một công ty toàn cầu, sản xuất quy mô lớn ở các quốc gia ngoài Nhật Bản. Large-scale manufacturing in other countries. Năm 1984, Toyota khai trương nhà máy chế tạo ô tô mang tên New United Motor Manufacturing ở Mỹ. Đây là nhà máy liên doanh với GM. Nhà máy này mang lại cho Toyota cơ hội bằng vàng để đưa hệ thống sản xuất Toyota viết tắt là TPS vào thử nghiệm bên ngoài Nhật Bản. TPS được xây dựng dựa trên triết lý tôn trọng con người và tin tưởng lẫn nhau giữa ban lãnh đạo và các nhân viên và trao quyền cho các nhân viên. Tại thời điểm đó, đây là những quan điểm tiến bộ tại Mỹ, nơi mà các mối quan hệ đối đầu nhiều tầng lớp mặc nhiên đang tồn tại. Thành công của liên doanh đã tạo bàn đạp cho việc ứng dụng TPS trên toàn thế giới. Nhà máy chế tạo ô tô Toyota Kentucky bắt đầu hoạt động năm 1988. Đây là nhà máy đầu tiên tại Mỹ mà Toyota sở hữu và vận hành toàn bộ. Toyota Kentucky cho đến nay vẫn là nhà máy lớn nhất của Toyota bên ngoài Nhật Bản.
Trong cùng năm đó, nhà máy chế tạo ô tô ở Canada bắt đầu sản xuất ra chiếc Corolla và Camry Solara. Cùng lúc, nhà máy ô tô Kojui tại Đài Loan bắt đầu được xây dựng. Đến cuối thập niên 80, Toyota đã tổ chức sản xuất và bán hàng tại rất nhiều nước tại tất cả các khu vực chính trên thế giới. Bộ phận sản xuất xe hạng sang của Toyota, Lexus, được giới thiệu năm 1989. Kể từ đó, Lexus đã viết lại cuốn sách kỷ lục cho ô tô hạng sang về chất lượng và sự hài lòng của khách hàng. Lexus tiếp tục đi đầu trong sáng tạo và công nghệ cho xe hạng sang. Thập niên 90 chứng kiến giai đoạn phát triển thứ ba của Toyota. Giá trị đồng yên tăng đột ngột khiến cho các hoạt động xuất khẩu của Toyota gặp bất lợi về giá cả. Vì thế, Toyota đã phản ứng bằng một kế hoạch kinh doanh mang tính toàn cầu mới, tập trung đưa sản xuất ra nước ngoài nhiều hơn, kế hoạch toàn cầu hóa toàn diện. Toyota thay đổi kế hoạch sản xuất các mẫu xe, phát triển các mẫu xe riêng biệt dành cho các thị trường và lựa chọn những mẫu mã phù hợp để sản xuất tại các thị trường đó. Đồng thời, Toyota tiến hành mở rộng mạnh mẽ mạng lưới marketing, phân phối và bán hàng toàn cầu. Năm 1992, nhà máy sản xuất ô tô Toyota tại Vương quốc Anh đi vào sản xuất. 2 năm sau, nhà máy liên doanh Toyota SA được thành lập tại Thổ Nhĩ Kỳ. Năm 1997, nhà máy ô tô Gateway Thái Lan được thành lập. Cùng lúc đó, tại Nam Mỹ, Toyota Argentina cũng ra đời. Năm 1998 là năm ra đời một loạt các nhà máy Toyota Brazil, Toyota châu Âu, Ấn Độ và Tây Virginia. Kết thúc một thập kỷ mở rộng sản xuất, marketing và phân phối. Năm 1999, nhà máy liên doanh ô tô Toyota Kirloskar được thành lập tại Ấn Độ. Bước sang thế kỷ 21, kế hoạch toàn cầu hóa của Toyota vẫn không hề ngừng lại. 1999.